đây là Coco và đàn con vừa mới sinh của Coco buổi sáng hôm nay. Video này quay vào buổi chiều. Thì đây là giống Coco các bạn nhé. Coco là con cái nhập Nga. Coco là tên thường gọi thôi, còn tên tiếng Nga của em thì nó rất là dài và cũng không biết đọc nó như thế nào. Đây là lần đẻ thứ hai của Coco. Coco chăm con rất khéo. Lần này thì Coco sinh được 10 con. 6 cái và 4 đực. Đủ màu. 2 con màu đen, 1 đực, 1 cái. Thì chó con của Coco sinh ra ở lần thứ hai này cũng như lần đầu là chó con rất đều con. Ở lần đầu tiên cách đây 1 năm, Coco sinh đứa đầu tiên thì Coco sinh được 8 con đẻ thường. Lần này thì Coco bầu bụng rất là to, không thể dặn được, cho nên là lần này đẻ mổ. Sinh cho con. Bố của đàn cún này là một cũng là một con Coco nhập và nó đã tham gia các cuộc thi chó đẹp ở Việt Nam và giành được danh hiệu